Bạn đã từng thấy vợ bé ngang ngược như vậy chưa? Nhân lúc John ra ngoài, vợ bé lại không buông tha vợ cả. Dù vợ cả đang ở nhà cha chồng, vợ bé vẫn tiếp tục gây chuyện với vợ cả. Vợ cả cùng em chồng đứng ra phản kháng. Vợ bé thật sự không lúc nào chịu yên, luôn gây rắc rối, khiến người khác đau đầu. Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay lại với phần bình luận của mình. Chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi những diễn biến tiếp theo nhé. Sáng sớm hôm nay, ông bố chồng đã đến căn nhà nhỏ của John, nhưng họ không bàn về chuyện của vợ cả, mà nói về tiến độ xây dựng của gia đình. Ông bố chồng nói với John, vật liệu xây dựng hiện tại không còn đủ. Ông dự định vào thành phố mua thêm, để đảm bảo công việc tiếp tục thuận lợi. John nói rằng anh sẽ đi cùng cha để mua vật liệu. Không lâu sau, John chuẩn bị xong lái xe tải cùng cha vào thành phố để mua vật liệu xây dựng. Nhưng vợ bé lại đứng bên cạnh, liên tục can ngăn. Cô lớn tiếng trách John vì anh không đáp ứng yêu cầu của cô. Cô nói muốn vào thành phố khám thai, nhưng John lại không để ý. Vợ bé tiếp tục mỉa mai. Nếu là vợ cả bảo anh đi bệnh viện, anh sẽ đưa cô ấy đi ngay. Vậy tại sao lại đối xử bất công với tôi? John không muốn tranh cãi. Anh đạp ga lái xe rời khỏi làng, hướng về phía thành phố. Nhưng vợ bé không vì thế mà yên phận. Cô biết vợ cả đang ở nhà cha chồng. Sau khi sắp xếp cho con trai xong, cô trực tiếp tìm đến gây chuyện với vợ cả. Vừa gặp đã chất vấn, tại sao cô còn ở đây? Cô hãy rời khỏi nơi này. Giọng điệu đầy khiêu khích và bất mãn, như thể sự tồn tại của vợ cả là cái gai trong mắt cô. Vợ cả cùng em chồng đứng ra đối mặt. Vợ cả vốn không muốn nói chuyện, nhưng vợ bé cứ tiếp tục gây sự. Dù đang mang thai, cô vẫn chủ động gây xung đột và xô đẩy vợ cả. Sau một hồi giằng co, vợ cả mệt mỏi, cô quyết định không để ý nữa, tiếp tục giặt quần áo. Sau khi cằn nhằn một lúc, vợ bé mới quay về. Vợ cả cảm thấy bất lực. Cô đã chuyển sang nhà cha chồng, tưởng rằng có thể tránh được làm phiền, nhưng vợ bé vẫn không buông tha. Sự quấy rối vô cớ này khiến vợ cả càng thêm kiên định. Cô sẽ không quay lại nơi cũ. Chỉ khi tránh xa vợ bé, cô mới có chút yên bình. Bầu không khí gia đình ngày càng phức tạp. Khi John trở về, nếu biết vợ bé lại gây chuyện, chắc chắn anh sẽ trách mắng cô. Nhưng vợ bé dường như không để tâm. Cô luôn tìm lý do biện minh, và trước mặt John, cô ta cũng không hề kiềm chế. Hành vi đó khiến John bất lực, và gia đình càng thêm căng thẳng. Hành động của vợ bé không chỉ phá vỡ hòa khí, mà còn tạo áp lực lớn cho John. Anh phải tìm cách cân bằng. Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại với phần bình luận của mình. Chúng ta cùng tiếp tục theo dõi những diễn biến tiếp theo nhé. Sáng nay, John cùng cha trở về từ thành phố. Họ trở về một xe cát để bổ sung vật liệu cho công trình. Ông bố chồng còn mua nhiều quần áo mới cho bọn trẻ. Lũ trẻ rất vui. Vợ cả bước ra ngoài, thấy John và ông bố chồng đang dỡ hàng. Cô nói với John, anh nên về bên kia. Hôm nay vợ bé lại đến gây chuyện, anh nên nói chuyện với cô ấy. John không hề biết vợ bé đã đến quấy rối, nên anh xin lỗi vợ cả. Nhưng trong lòng cô đầy tức giận. Cô đã chuyển sang đây ở, vẫn không tránh được vợ bé làm phiền. Vợ cả uất ức và trút giận lên John. John nói rằng anh sẽ về dạy bảo vợ bé và mong vợ cả cùng anh quay về. Nhưng sau khi bị gây chuyện, vợ cả càng không muốn trở lại. Cô vừa tủi thân vừa tức giận. Đối với hành động của vợ bé, cô vô cùng thất vọng và không còn tin tưởng như trước. Bầu không khí giữa hai người trở nên nặng nề. Sau khi trở về trong nhà, vợ bé lấy hết số trái cây
và thức ăn đã mua trước đó ra. Thậm chí cả những thứ John mua, cô cũng mang đi hết. Cô nói rõ rằng không muốn nhìn thấy đồ John mua. Điều này cho thấy sự bất mãn của cô với John và sự ghen tị đối với vợ cả. Rõ ràng hôm nay, tâm trạng của vợ cả vẫn rất tệ. Cô đối với hành vi quấy rối của vợ bé và cũng cực kỳ thất vọng về John. Ngay cả ông bố chồng đứng bên cạnh cũng không dám xen vào. Vợ bé lại bị John dạy dỗ. Nguyên nhân là việc cô bắt nạt vợ cả đã bị John biết được. John tuy tức giận trước hành vi của vợ bé, nhưng cũng cảm thấy bất lực. Chỉ cần anh không ở trong làng, thì vợ bé chắc chắn sẽ tiếp tục quấy rối vợ cả. Mục đích của cô rất rõ ràng, là muốn khiến vợ cả không thể tiếp tục ở lại ngôi làng này, ép cô rời đi. Chào mừng mọi người, quay lại với phần thuyết minh của mình. Chúng ta tiếp tục theo dõi câu chuyện. Sau khi từ chỗ cha trở về, John bắt đầu sửa lại cửa sổ mà do chính anh đã đập vỡ. Trong khi đó, vợ bé vẫn ở trong căn nhà nhỏ, dường như không hề nhận ra hành vi của mình đã gây ra hậu quả nghiêm trọng thế nào. Khi John nhìn thấy vợ bé, trong lòng anh lại dâng lên cơn giận. Anh chất vấn, vì sao cô lại bắt nạt vợ cả? Nhưng vợ bé lại thản nhiên nói rằng, đó chỉ là để trả đũa John, vì hôm qua anh không chịu đưa cô vào thành phố. Nghe vậy, John lập tức phản bác, việc có đưa cô vào thành phố hay không là quyết định của anh. Cô không có quyền can thiệp từ bây giờ. Cô tuyệt đối không được bắt nạt vợ cả nữa. Nghe rõ chưa? Nếu còn dám làm phiền cô ấy, anh sẽ lập tức dạy dỗ cô. Và sau này, cô cũng không được đến gần nhà cha anh, rõ chưa? Nhưng vợ bé vẫn không chịu dừng lại, tiếp tục cãi cọ, la hét ầm ĩ. Vợ cả nên rời khỏi đây thì hơn. Nếu cô ta không đi, tôi sẽ không vui đâu. Đối mặt với sự vô lý đó, John cảm thấy vô cùng bất lực. Nếu không vì vợ bé đang mang thai, thì anh đã không kiềm chế được bản thân. Trong lúc John bất lực, anh tiếp tục sửa cửa, thì bất ngờ, có một người đàn ông xa lạ bước tới. Anh ta nói rằng, mình đang tìm người vợ mất tích. Điều này khiến John rất ngạc nhiên. Vài ngày trước, mới có một người phụ nữ đến tìm chồng.
hôm nay lại có người tìm vợ. Đúng là trùng hợp. John dừng công việc lại và anh kể sơ qua về những chuyện gần đây trong làng cho người đàn ông xa lạ nghe. Sau một hồi trò chuyện, họ nhanh chóng xác nhận rằng người này và người phụ nữ trước đó không phải vợ chồng. Hai người hoàn toàn không quen biết. Dù vậy, theo phong tục Iran, khách đến nhà là khách quý. John vẫn nhiệt tình mời anh ta vào nhà, ăn chút trái cây và nghỉ ngơi. Sau khi tiễn người đàn ông đó đi, John lại đến chỗ cha. Anh một lần nữa xin lỗi vợ cả, chân thành cầu xin cô quay về. Nhưng vợ cả kiên quyết từ chối. Cô nói rằng mình không muốn trở về. Đối với John, cô đã vô cùng thất vọng. John xúc động nói, nếu mất vợ cả, anh sẽ không thể sống nổi. John vẫn không từ bỏ, tìm mọi cách thuyết phục, nhưng vợ cả vẫn không lai chuyển. Cô nhấn mạnh rằng mình sẽ ở lại nhà ông bố chồng, không đi đâu cả. Trước thái độ kiên quyết đó, John hoàn toàn bất lực, chỉ có thể tiếp tục nài nỉ, hy vọng dùng thành ý lai động cô, nhưng vợ cả vẫn không thay đổi. John vẫn chưa từ bỏ. Anh lại đến trước cửa, trong lòng ôm chặt con gái lớn. Anh muốn dùng hành động để chứng minh quyết tâm rằng mình sẵn sàng cùng con ở đây, bên cạnh vợ cả. Thậm chí, anh còn muốn đưa con gái lớn về căn nhà nhỏ để chứng minh sự coi trọng và thành ý của mình. Nhưng vợ cả không hề bị lay động. Cô kiên quyết ngăn anh lại và bế con gái lớn khỏi tay anh, đưa vào trong nhà. Trở về căn nhà nhỏ, John không biết trút giận vào đâu, nên lại chĩa mũi dùi về phía vợ bé. Trong mắt anh, mọi rắc rối hiện tại đều do vợ bé gây ra. Sự tồn tại của cô giống như quả bom hẹn giờ, không ngừng phá vỡ sự yên bình của cả gia đình. Hai người lại cãi nhau dữ dội. John tức giận dạy dỗ vợ bé, muốn cô nhận ra lỗi sai và thay đổi tính cách vô lý đó. Nhưng vợ bé giống như người không biết sợ. Dù John dạy dỗ thế nào, cô ta vẫn không hề thay đổi. Sự cứng đầu của cô khiến John vừa bất lực, vừa tức giận. Đúng là một người phụ nữ khó đối phó. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn các bạn vào các phần sau. Xin cảm ơn.